Hey, how's your day? I don't know if I'm interrupting what you say. I've got to know if I've been MIA. I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life when I'm with you. Hôm nay mình sẽ đến chùa Tam Trúc, là ngôi chùa lớn nhất ở Việt Nam. Nhưng trước tiên sáng ra mình cần có gì lót bụng đã chứ nhỉ? Một bát bún bò Huế đầy đủ chất dinh dưỡng như thế này sẽ giúp mình khởi động một ngày mới thật là tốt, trong khi đòi hỏi rất nhiều sự vận động. Quán này có địa chỉ tại Hoàng Mạc, Duy Tiên, Ninh Bình, cách chùa Tam Trúc 28 km. Mình đã ăn bún bò Huế ở rất nhiều chỗ, nhưng mình cảm thấy ở đây là ngon nhất và chuẩn vị Huế nhất. Đặc biệt là nước dùng ở đây, nó không bị dậy quá mùi bò. Mình cảm thấy ngon hơn rất nhiều quán ở Hà Nội mà mình đã từng ăn. Quán bún bò Huế này thì được mở ở đây rất nhiều năm, tuy là trải qua nhiều sự cạnh tranh nhưng vẫn là quán bún bò Huế đông khách nhất vùng. Đến chùa Tam Trúc rồi nè. Ở ngay cổng đi vào thì có bày bán rất nhiều đồ ăn là đặc sản của vùng, như cơm cháy, bánh cuốn phủ lý, cá kho làng Vũ Đại, bún cá rô đồng. Bánh mochi đâu ạ? À đây. Ba vị bên này chỉ cái truyền thống và vị gạo lứt vào nhé. Màu trắng là vị truyền thống, màu xanh là vị gạo lứt này, màu tím là màu xanh vị cốm rồi màu tím vị gạo lứt. Đó. Cái này mang về cũng được luôn. Đúng rồi, mang về được luôn. 70.000 10 cái. Đúng rồi, 70.000 một cái. Đây. Kem. Cơm cháy này bao tiền một gói ạ? Này gọi là gạo lứt. À, loại siêu rước thì bao nhiêu ạ? Cũng 40.000 rồi ạ. Siêu rước cũng 40.000, gạo lứt cũng 40.000. Ở đằng xa xa kia là tòa nhà kết cấu 3 tầng. Tầng 1 là nơi bán vé, tầng 2 là phòng thủy đình và tầng 3 là phòng bồ đề. Và cũng là bến chờ để lên thuyền, gọi là phòng chờ Vô Ưu. Quần thể này rộng đến 500 hecta, có sông có núi. Đó. Nhớ giữ vé đến lúc về nhé. Dạ vâng ạ. Điểm xuất vé biến thuyền trong nhà đấy ạ. Vâng. Mọi người nhớ nghe chị ý phải giữ vé đến lúc về nhé. Vì khi quay về họ sẽ hỏi vé trước khi lên thuyền hoặc là đi xe điện. Ở đây trong khuôn khổ Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2025 đã tổ chức chiêm bái xá lợi Đức Phật, một bảo vật quốc gia Ấn Độ đã được rước từ chùa Quán Sứ, nay được đặt tại Điện Tam Thế ở chùa Tam Trúc. Lên ngắm cảnh ở tầng 2 và tầng 3 nhìn quang cảnh hùng vĩ thật là đẹp. Chùa Tam Trúc hiện tại thì vẫn trong công đoạn hoàn thiện. Chùa Tam Trúc cổ được xây dựng từ thời nhà Đinh cách đây khoảng 1.000 năm. Tuy nhiên chùa đã được phục dựng lại vào đầu thế kỷ 21. Vào năm 2001, công trình phục dựng lại chùa Tam Trúc đã được phê duyệt. Đây là điểm du lịch có quy mô lớn kết hợp giữa du lịch tâm linh, sinh thái và nghỉ dưỡng. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại thì mình thấy là chùa vẫn đang được tu bổ, vì thi thoảng mình có bắt gặp xe tải chở nguyên vật liệu. Điểm du lịch này còn có nhiều dịch vụ khác với 6 phân khu chức năng. Khu trải nghiệm thì có nhà hàng, quán ăn. Ngoài ra còn có chợ quê, phố cổ, thiền viện, khu lưu trú và khu cắm trại. Đây còn là khu bảo tồn thiên nhiên bọc mông trắng và cò. Trước mình đi khu du lịch Tràng An ở Ninh Bình thì họ cũng treo khá nhiều đèn lồng. Mình đi vào ngày thường nên phải chờ thuyền khá lâu, mất khoảng 20 phút. Chờ ạ.
Được cái đi vào ngày thường thì cũng khá vắng. Kẹo lạc và nước vối thì miễn phí cho mọi người ở tầng 1. Ngồi trên thuyền mình sẽ được đi thăm các đảo nhỏ trên sông. Trời nắng mà có gió mát quá đi. Đình làng Tam Trúc nhìn thế này không được đẹp lắm nhỉ. Nhìn từ trên cao thế này khác hẳn luôn. Xuống ở đảo nhỏ thứ nhất nào. Mình sẽ đọc cái biển này cho mọi người nghe nhé. Đình làng Tam Trúc nằm trên một hòn đảo nhỏ giữa lòng hồ Lục Nhạc. Công trình này được phục dựng hoàn toàn bằng gỗ theo phong cách truyền thống, mang kiến trúc đặc trưng của đình làng Bắc Bộ. Trên diện tích đất 3.700 m² gồm đình chính, nhà tả vu, nhà hữu vu, nhà thủ từ. Cây đa giếng nước sân đình là một trong những nét đặc trưng của làng quê Bắc Bộ Việt Nam. Đình làng Tam Trúc xưa thờ Hoàng hậu nhà Đinh là Dương Thị Nguyệt, Đinh Tiên Hoàng đế và thần Bạch Mã. Trước cửa đình hiện nay đang trưng bày một số hiện vật khảo cổ được trục vớt lên trong quá trình nạo vét lòng hồ, như những cột gỗ cỡ lớn, một xà nhà làm bằng đá có kích thước dài hơn 5 m, đường kính 30 cm, những bệ đỡ trụ cột bằng đá có họa tiết cánh sen, có nét tương đồng với họa tiết thời Đinh Tiền Lê. Phần ở trên kia cao quá, mãi mãi không độ tới nàng, vạn vật tương tư vì ai, tiếng mõ vang lên phũ phàng. Chùa này không thấy bóng nàng, bồ đề chẳng muốn nở hoa, dòng kinh còn lưu vạn chữ, bình an phủ lên mấy thu, hồng trần hôm nay xa quá. Đảo nhỏ tiếp theo thì có đền Mẫu. Ngôi đền nằm trên một trong 6 ngọn núi giữa hồ Lục Nhạc. Đền này thờ Sơn Tinh Thánh Mẫu, vị thần là đại diện cho sự bảo trợ của miền rừng núi. Lễ hội Mẫu được tổ chức hàng năm tại đây vào tháng 3 âm lịch với các nghi thức truyền thống như hầu Thánh Mẫu, thể hiện sự tôn kính và bảo tồn di sản văn hóa tín ngưỡng thờ Mẫu. Ngoài ra chùa Tam Trúc còn có đền Tứ Ân, nơi thờ bà Phạm Thị Lan, vợ của doanh nhân Nguyễn Văn Trường, người đầu tư xây dựng khu du lịch này. Ngôi đền này được xây dựng khá nhanh chóng sau khi bà qua đời và được đặt ở vị trí trang trọng trong khuôn viên chùa. Đích đến của tuyến thuyền này chính là khu tâm linh chính, gồm các khu Tam Quan Nội, nhà Từ Bi, nhà Hỷ Xả, vườn Cột Kinh. Đi sâu vào bên trong sẽ có điện Quan Âm, điện Giáo Chủ, điện Tam Thế, Vạc Phổ Minh, cây Bồ Đề Thiêng, nhà thờ Tổ, nhà Tứ Ân, tháp chuông, chùa Ba Sao, Phật Thiên Môn và đỉnh đến cao nhất là chùa Ngọc. Xe điện sẽ chỉ đưa mình đi một đoạn thôi, không đưa đi hết được tất cả các điểm mà mình vừa kể trên.
vườn cột kinh lớn nhất thế giới, mô phỏng lại chính xác cột kinh chùa Nhất Trụ xưa kia. Nơi có 32 trụ, mỗi trụ có 8 mặt, được khắc lời kinh Phật với ý nghĩa giảng dạy những lời hay lưu truyền cho muôn đời sau. Mọi người có thể xem lại sơ đồ chùa ở chỗ cổng soát vé. Mỗi một địa điểm sẽ ứng với một con số, chú thích đó là địa điểm gì. Ví dụ như chùa Ba Sao nằm ở vị trí số 23, là ngôi cổ tự có lịch sử xây dựng hàng nghìn năm trước thời Lý. Chùa xưa lưu dấu chân của thiền sư Nguyễn Minh Không trên con đường tu tập hành đạo cứu người. Đi xe điện thì mình có thể cảm thấy được độ dốc, mình cảm nhận được là mình đang leo núi. Càng đi sâu vào bên trong thì sẽ càng cao hơn. Bây giờ là khoảng 2 giờ chiều, nhà hàng thì đã hết buffet rồi, cũng không còn nhiều đồ ăn để chọn nữa. Quang cảnh của nhà hàng này thì siêu đẹp luôn. Ngoài sân còn có quán phục vụ đồ uống. Gọi mì hải sản mà độn nhiều rau quá. Đây là mình đang lựa rau bỏ ra. Mọi người nên đi vào cuối tuần hoặc mùa lễ hội thì sẽ có nhiều dịch vụ hơn lựa chọn. Món thịt lợn nướng giềng xả với tỏi này thì khá là giòn. Canh cua còn nguyên luôn. Đây là khu lưu trú nằm bên cạnh điện Tam Thế. Mình đoán là mọi người nghỉ ngơi ở đây sẽ nghe thấy các sư thầy tụng kinh. Thành thật mà nói, với góc nhìn này thì giống như một ngôi nhà hoang vậy. Điểm nhấn của ba đại điện tại chùa Tam Trúc là các bức phù điêu bằng nham thạch được ghép từ 30.000 mảnh ghép, bao phủ toàn bộ mặt vách điện, truyền tải thông điệp chân thiện mỹ và những triết lý sâu sắc của đạo Phật, cũng như là câu chuyện tái hiện lại cuộc đời của Đức Phật. Trong ba đại điện thì có điện Quan Âm, thờ Phật Bà Quan Âm nghìn mắt nghìn tay với pho tượng Quan Âm Bồ Tát bằng đồng nguyên khối. Điện Pháp Chủ thờ Phật Thích Ca Mâu Ni, bên trong có pho tượng Phật bằng đồng nguyên khối nặng gần 100 tấn. Và cuối cùng là điện Tam Thế, nơi thờ Phật Tam Thế tượng trưng cho quá khứ, hiện tại và tương lai, với 3 pho tượng Phật lớn bằng đồng đen được đặt ở trung tâm. Đây chính là bậc thang để lên đỉnh núi Thất Tinh. Tổng có tất cả 299 bậc thang. Trong phong thủy, bậc thang luôn luôn là số lẻ. Theo quan niệm dân gian thì khi phát triển đến một mức độ nào đó thì sẽ là suy thoái. Do vậy, quan niệm phương Đông là chỉ làm đến mức 9 chứ không làm đến mức 10.
Chùa Ngọc nằm ở vị trí cao nhất ở quần thể Tam Trúc, còn được biết đến như đàn tế trời. Đây là nơi chư tôn thiền đức dâng nước cúng Phật, cúng trời đất, mong cho người ăn vui, nhà nhà hạnh phúc vào mỗi dịp khai hội đầu xuân. Đứng ở đây mọi người có thể ngắm trọn toàn thể quang cảnh của khu quần thể Tam Trúc. Đấy là dành cho những ai có thời gian leo, còn mình thì phải chuẩn bị đi về rồi. Quá 4 giờ 30 là thuyền không chạy nữa rồi. Lúc này mọi người chỉ có thể ngồi xe điện và quay lại điểm xuất phát ban đầu. How many rays of sunshine have danced through the state of Maine? How many days of summer did I spend running through the rain, chasing after children with a furrowed brow and the sourest of moon? And the tear stains on their faces trace the lines that mark my own. I tried so hard to tell them all the things I've come to know, but when you're just as lost and restless, then what the hell's a boy supposed to do? That was